Chào các nhà giao dịch, tôi chắc chắn rằng bạn đã nghe nói về chỉ báo Heiken AC. Nó là một trong những công cụ giao dịch mạnh mẽ nhất được các nhà giao dịch sử dụng để có cái nhìn rõ ràng về hướng đi chung của thị trường. Tuy nhiên, bạn có biết rằng thực sự có một phiên bản tốt hơn của chỉ báo này? Được chứng minh là có lợi nhuận cao hơn gần gấp 2 lần so với phiên bản cũ. Vậy không chần chừ gì nữa, hãy cùng tìm hiểu, tôi sẽ chỉ cho bạn chỉ báo đó là gì và cách bạn có thể sử dụng nó. Vậy, đầu tiên, hãy nhìn vào Heiken AC cổ điển. Như bạn có thể thấy, cách nó hoạt động là nó giúp làm mệnh giá bằng cách thay thế biểu đồ nến truyền thống của bạn bằng biểu đồ Heiken AC, giúp các nhà giao dịch dễ dàng hơn phân tích xu hướng chung. Như trong ví dụ này, tại biểu đồ nến truyền thống này, hãy chú ý rằng có rất nhiều nhiễu loạn thị trường trong đợt di chuyển giá lên này, có thể dẫn đến tín hiệu sai. Bây giờ nếu bạn chuyển biểu đồ này sang biểu đồ Heiken AC, bạn có thể thấy rằng nó thực sự loại bỏ những nhiễu loạn thị trường đó bằng cách hiển thị các nến cùng màu khi thị trường đang có xu hướng. Do đó, giúp các nhà giao dịch phân tích xu hướng dễ dàng hơn. Tuy nhiên, cũng như bất kỳ chỉ báo kỹ thuật nào khác, Heiken AC có một vài nhược điểm. Và một trong những nhược điểm chính là nó không cung cấp cùng một thông tin như biểu đồ nến truyền thống. Lý do là vì chỉ báo chỉ hiển thị phiên bản giá đã được làm mệnh, chứ không phải giá thực. Và điều này có thể hạn chế khả năng của một nhà giao dịch trong việc thực hiện một số loại phân tích nhất định, chẳng hạn xác định các mô hình biểu đồ hoặc tìm các mức hỗ trợ và kháng cự quan trọng, vì chúng ta sẽ cần xem giá thực để làm điều đó. Vì vậy để giải quyết vấn đề cơ bản này, một chỉ báo mới đã được tạo ra, và nó được gọi là Smart Heiken AC. Không giống như Heiken AC cổ điển, chỉ thay đổi hoàn toàn các nến trên biểu đồ giá, Smart Heiken AC thay vào đó hoạt động như một lớp phủ trên biểu đồ thực. Nghĩa là, các nhà giao dịch có thể sử dụng khả năng của chỉ báo trong khi vẫn duy trì cái nhìn rõ ràng về biến động giá thực tế. Hơn nữa, Smart Heiken AC tốt hơn nhiều trong việc lọc nhiễu khi thị trường biến động mạnh. Như bạn có thể thấy ở đây, Smart Heiken AC không thực sự bị ảnh hưởng bởi sự biến động thị trường ngắn hạn vì nó vẫn đưa ra các tín hiệu nhất quán. So với Heiken AC cổ điển, vốn tạo ra nhiều tín hiệu sai vì nó phản ứng nhạy hơn với sự biến động ngắn hạn. Bây giờ tôi sẽ chỉ cho bạn cách áp dụng chỉ báo Smart Heiken AC lên biểu đồ của bạn. Bạn có thể sử dụng bất kỳ nền tảng biểu đồ nào, nhưng cái mà tôi đang sử dụng là tradingview.com. Tiếp theo, đi đến phần chỉ báo, gõ Smart Heiken AC, và ở đó bạn có thể chọn bất kỳ một trong những lựa chọn khác nhau này. Bây giờ, khi bạn đã áp dụng chỉ báo, bước tiếp theo là chọn các cài đặt. Nếu bạn đang thử chỉ báo này lần đầu tiên, bạn có thể sử dụng các cài đặt mặc định là 10 và 10. Tuy nhiên, nếu bạn muốn tối ưu hóa nó cho nhu cầu giao dịch của mình, đây là một vài giá trị được đề xuất mà bạn có thể sử dụng. Đầu tiên, nếu bạn đang tập trung vào scalping hoặc nắm bắt biến động ngắn hạn, bạn có thể sử dụng các cài đặt 5 và 5, vì nó tốt hơn trong việc phân tích biến động giá ngắn hạn. Nếu bạn là một nhà giao dịch xuyên trader muốn có cái nhìn dài hạn hơn về thị trường, các cài đặt 20 và 20 phù hợp hơn nhiều, vì nó cho phép bạn phân tích biến động giá dài hạn mà không bị ảnh hưởng bởi sự biến động ngắn hạn. Nhưng đối với các ví dụ trong video này, tôi sẽ sử dụng các cài đặt mặc định là 10 và 10. Cách sử dụng Smart Heiken AC. Vậy cách mà các nhà giao dịch có thể phân tích thị trường bằng chỉ báo này là bằng cách nhìn vào các nến Heiken AC. Một nến xanh lá cây cho thấy rằng giá đang trong một xu hướng tăng, trong khi một nến đỏ cho thấy rằng giá đang trong một xu hướng giảm. Và khi biết điều này, chúng ta cũng có thể sử dụng các nến màu này để xác định các dấu hiệu đảo chiều. Ví dụ, nếu chỉ báo hiển thị sự thay đổi màu sắc từ xanh lá cây sang đỏ, nó cho thấy rằng xu hướng đang chuyển từ xu hướng tăng sang một xu hướng giảm tiềm năng, và ngược lại. Kích thước của các nến cũng có thể giúp các nhà giao dịch xác định sức mạnh của một xu hướng hiện có. Nếu các nến đang lớn dần về kích thước, nó cho thấy rằng xu hướng đang mạnh lên.
nghĩa là có nhiều động lượng hơn. Tương tự, nếu các nến dần dần trở nên nhỏ hơn, nó cho thấy rằng sức mạnh của xu hướng đang yếu đi. Bây giờ, những nến này cũng có thể giúp các nhà giao dịch dự đoán sự đảo chiều xu hướng. Ví dụ, ở đây chúng ta thấy một sự đảo chiều xu hướng từ xu hướng giảm sang xu hướng tăng, điều này cũng được chỉ báo 2 cần ASI hiển thị bằng việc chuyển từ nến đỏ sang nến xanh lá cây. Tuy nhiên, hãy chú ý rằng trước khi chỉ báo thay đổi màu sắc, các nến đỏ đã giảm dần kích thước trước khi chuyển sang màu xanh lá cây, điều này cho chúng ta thấy rằng xu hướng giảm ở đây thực sự đang yếu đi trước khi sự đảo chiều sang xu hướng tăng xảy ra. Các chiến lược bạn có thể sử dụng với Smart 2 cần ASI. Như chúng ta đã biết, chỉ báo hiển thị nến đỏ và xanh lá cây tùy thuộc vào hướng của xu hướng. Tuy nhiên, bạn cần nhớ rằng đây không phải là một tín hiệu mua hoặc bán. Bạn không thể vào một vị thế mua chỉ vì chỉ báo chuyển sang màu xanh lá cây, và bạn không thể chỉ vào một vị thế bán chỉ vì chỉ báo chuyển sang màu đỏ. Đó không phải là cách bạn nên sử dụng chỉ báo, bởi vì sử dụng nó theo cách đó sẽ thực sự dẫn đến một tín hiệu vào lệnh rất muộn. Hãy quan sát một ví dụ. Trong biểu đồ này, chúng ta nhận thấy rằng thị trường đang trong một xu hướng giảm mạnh như được chỉ ra bởi các nến 2 cần ASI đỏ lớn này. Tiếp theo, chúng ta có thể thấy rằng các nến 2 cần ASI dần dần trở nên nhỏ hơn trước khi cuối cùng chuyển sang màu xanh lá cây, điều này cho thấy một sự đảo chiều xu hướng sang xu hướng tăng. Tuy nhiên, hãy chú ý rằng sự thay đổi màu sắc xảy ra sau khi giá đã thực hiện một đợt di chuyển tăng đáng kể. Vì vậy, nếu bạn đã vào một vị thế mua ở đây, đó sẽ được coi là một tín hiệu muộn, vì bạn đã bỏ lỡ một phần lớn của biến động giá. Bây giờ, tôi sẽ tiết lộ một cách tốt hơn để sử dụng chỉ báo Smart 2 cần ASI. Bước đầu tiên là bạn muốn tìm một xu hướng hiện có mạnh, như trong ví dụ này. Ở đây, bạn có thể thấy rằng giá đang đi xuống trong khi chỉ báo hiển thị các nến đỏ lớn, cho thấy rằng giá đang trong một xu hướng giảm mạnh. Khi bạn đã xác định được xu hướng, bước tiếp theo là tìm kiếm một sự thay đổi xu hướng, và chúng ta có thể làm điều đó bằng cách chờ đợi các nến 2 cần ASI cho thấy dấu hiệu của một sự đảo chiều xu hướng. Và như bạn có thể thấy ở đây, các nến dần dần trở nên nhỏ hơn và nhỏ hơn trước khi cuối cùng chuyển sang màu xanh lá cây, vậy bây giờ chúng ta có sự thay đổi xu hướng. Tuy nhiên, bạn không nên vào một vị thế mua ở đây ngay, vì như tôi đã nói trước đó, điều đó sẽ dẫn đến một điểm vào lệnh muộn vì giá đã di chuyển lên trên rồi. Thay vào đó, điều bạn làm là chờ đợi giá thực hiện một đợt điều chỉnh về phía chỉ báo. Vậy chúng ta thực sự đang sử dụng chỉ báo như một mức hỗ trợ và kháng cự động. Bây giờ, bước tiếp theo là chờ đợi một tín hiệu xác nhận, bởi vì chúng ta muốn đảm bảo rằng xu hướng sẽ tiếp tục đi lên thay vì đảo chiều đi xuống. Và vì vậy chúng ta đang tìm kiếm một hành động giá đi lên tại khu vực này. Và ngay tại đây, chúng ta thực sự đã thấy một nến đỏ với một râu nến dài hướng xuống. Cho thấy rằng tại một thời điểm nào đó, giá đã đi xuống tận đây chạm đáy này, trước khi đảo ngược trở lại và đóng cửa ở mức này, điều này báo hiệu sự từ chối từ phía dưới. Tiếp theo, sau nến từ chối này, chúng ta cũng có một nến nhấn chìm xanh lá cây đã hình thành. Điều này báo hiệu động lượng đi lên, càng xác nhận rằng giá có thể tiếp tục tăng. Vậy vì chúng ta đã có tín hiệu xác nhận, chúng ta bây giờ có thể vào một vị thế mua ngay. Tại đây. Bây giờ đối với điểm dừng lỗ của bạn, bạn có thể đặt nó tại đáy swing gần nhất, đó là tại râu nến dưới này, và mục tiêu lợi nhuận của bạn có thể được đặt ở mức 2 đến 3 lần điểm dừng lỗ. Hãy chú ý rằng việc sử dụng chỉ báo theo cách này thực sự mang lại một tín hiệu vào lệnh tốt hơn. Bây giờ hãy xem ví dụ này, trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy rằng giá đang trong một xu hướng tăng, như được thể hiện bởi các nến Fibonacci đang hình thành nến xanh lá cây. Và sau đó, Fibonacci đã thay đổi màu sắc từ xanh lá cây sang đỏ, điều này cho thấy một sự thay đổi xu hướng. Vậy một lần nữa, chúng ta không muốn vào vị thế ngay lập tức, bởi vì đó sẽ là một điểm vào lệnh muộn, giá đã đi xuống đáng kể rồi. Thay vào đó, chúng ta muốn để động lượng lắng xuống, và chờ đợi giá thực hiện một đợt điều chỉnh về phía chỉ báo. Và như bạn có thể thấy, giá thực sự đã thực hiện một đợt điều chỉnh. Tiếp theo, chúng ta phải phân tích thêm hành động giá để xác nhận rằng giá sẽ thực sự đảo chiều từ mức này và không tiếp tục đi lên. Và ngay tại đây, chúng ta thấy một mô hình nến nhấn chìm giảm, đó là một mô hình nến, nơi chúng ta có thân nến hoàn toàn nhấn chìm nến trước đó, báo hiệu áp lực đi xuống. Vậy vì chúng ta đã có một tín hiệu xác nhận, chúng ta bây giờ có thể vào một vị thế bán ở đây. Điểm dừng lỗ giảm giá đặt nó ở trên râu nến trước đó, và đặt mục tiêu lợi nhuận ở mức 2 hoặc 3 lần rủi ro. Và như bạn có thể thấy, giao dịch này cuối cùng đã có lợi nhuận.
Bây giờ, ngoài việc sử dụng nó như một chỉ báo vào lệnh, bạn thực sự có thể sử dụng Hikonashi mượt mà này như một chỉ báo thoát lệnh, cụ thể là một chỉ báo dừng lỗ động, trailing stop loss. Bằng cách sử dụng khả năng của nó để phân tích sức mạnh của một xu hướng hiện có, nó có thể là một công cụ hiệu nếu bạn muốn giữ cho các giao dịch thắng của mình tiếp tục và tối đa hóa lợi nhuận trong một giao dịch. Vậy đây là một ví dụ chiến lược. Trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy rằng thị trường đang di chuyển đi ngang hoặc trong phạm vi. Và dưới khu vực này ở đây, chúng ta thấy nhiều lần từ chối, nghĩa là chúng ta có thể vẽ một mức hỗ trợ quan trọng. Xuống đây, bởi vì giá có xu hướng đảo chiều sau khi chạm vào khu vực đó. Tiếp theo, tại mức trên đây, chúng ta thấy một đường xu hướng giảm, vì giá liên tục từ chối khu vực trên này. Bây giờ nếu chúng ta nhìn kỹ hơn vào sự hình thành giá này, nó thực sự là một mô hình tam giác giảm dần. Và trong loại mô hình biểu đồ này, giá có xu hướng hình thành một đợt đột phá sau khi nó phá vỡ một trong hai mức quan trọng này. Và ngay tại đây, nó đã phá vỡ mức trên, điều này có nghĩa là một đợt đột phá có khả năng sẽ xảy ra theo hướng đi lên. Và để tận dụng điều này, bạn có thể mở một vị thế mua ở đây. Thông thường, trong một thiết lập đột phá như thế này, rất phổ biến để giá tăng mạnh theo một hướng, mang lại cho chúng ta cơ hội kiếm được lợi nhuận khổng lồ. Và vì vậy nếu mục tiêu chốt lời của bạn được đặt quá thấp, bạn có khả năng bỏ lỡ một cơ hội lợi nhuận lớn. Vì vậy để tối đa hóa lợi nhuận của mình, thay vì sử dụng một mục tiêu lợi nhuận cố định, bạn có thể sử dụng một chỉ báo dừng lỗ động, trailing stop loss. Và đó là nơi Hikonashi phát huy tác dụng. Vậy điều bạn muốn làm là để các vị thế mở của mình tiếp tục chạy cho đến khi Hikonashi thay đổi màu sắc. Khi nó thay đổi, nó báo hiệu rằng xu hướng đã kết thúc, và bạn bây giờ có thể đóng vị thế của mình và cuối cùng chốt lời. Và như bạn có thể thấy, vì chúng ta đã để giao dịch tiếp tục với động lượng đi lên, chúng ta đã nắm bắt hầu hết đợt di chuyển lên trên này. Vậy đó là một vài cách mà bạn có thể triển khai chỉ báo mượt mà này vào chiến lược giao dịch của mình. Và đây là kết thúc. Bây giờ, nếu bạn muốn có thêm các video giao dịch đơn giản, dễ hiểu như thế này, hãy ủng hộ bằng cách thích video này và đăng ký kênh. Chỉ mất 2 lần nhấp chuột, nhưng nó có ý nghĩa rất lớn và bạn cũng có thể xem các video khác của tôi. Vậy cảm ơn các bạn đã xem và tôi sẽ